Cứ đến tháng 12 là cả nước lại tưng bừng chuẩn bị chào mừng Ngày Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12. Ngày 22 tháng 12 không chỉ là ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam mà đã trở thành ngày hội quốc phòng toàn dân, một ngày kỷ niệm đầy ý nghĩa đối với toàn thể nhân dân Việt Nam. Tên gọi Quân đội Nhân dân là do Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt với ý nghĩa từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ. Tháng 12 năm 1944, lãnh tụ Hồ Chí Minh ra chỉ thị thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân. Chỉ thị nhấn mạnh, tên đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân nghĩa là chính trị quan trọng hơn quân sự. Nó là đội tuyên truyền, đồng thời là khởi điểm của giải phóng quân, có thể đi suốt từ Nam chí Bắc. Ngày 22 tháng 12 năm 1944, tại khu rừng thuộc huyện Nguyên Bình, Cao Bằng, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã chính thức làm lễ thành lập, gồm 3 tiểu đội với 34 chiến sĩ được lựa chọn từ những chiến sĩ Cao Bắc Lạng, do đồng chí Võ Nguyên Giáp trực tiếp chỉ huy. Đây là đơn vị chủ lực đầu tiên của lực lượng vũ trang cách mạng và là tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân do đồng chí Hoàng Sâm làm đội trưởng, đồng chí Xích Thắng làm chính trị viên, đồng chí Hoàng Văn Thắng phụ trách kế hoạch tình báo, đồng chí Vân Tiên quản lý. Đội có chi bộ đảng lãnh đạo. Chỉ có 34 người với 34 khẩu súng các loại, nhưng đó là các chiến sĩ kiên quyết, dũng cảm trong các đội du kích Cao Bắc Lạng cứu quốc quân, là con em các tầng lớp nhân dân bị áp bức bóc lột. Họ có lòng yêu nước, chí căm thù địch rất cao, đã siết chặt họ thành một khối vững chắc, không kẻ thù nào phá vỡ nổi. Sau lễ thành lập, đội tổ chức một bữa cơm nhạt không rau, không muối để nêu cao tinh thần gian khổ của các chiến sĩ cách mạng. Đội tổ chức đêm du kích, liên hoan với các đồng bào địa phương để thắt chặt tình đoàn kết. Chấp hành chỉ thị phải đánh thắng trận đầu. Ngay sau ngày thành lập, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã mưu trí, táo bạo, bất ngờ đột nhập vào đồn Phai Khắt 17 giờ chiều ngày 25 tháng 12 năm 1944 và sáng ngày hôm sau 7 giờ ngày 26 tháng 12 năm 1944. Đột nhập đồn Nà Ngần, tiêu diệt gọn địch, giết chết 2 tên đồn trưởng, bắt sống toàn bộ binh lính, thu toàn bộ vũ khí, quân trang, quân dụng. 2 trận đánh đồn Phai Khắt, Nà Ngần thắng lợi đã mở đầu truyền thống đánh tiêu diệt, đánh chắc thắng, đánh thắng trận đầu của quân đội ta suốt 2 cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cho đến ngày thắng lợi hoàn toàn. Từ ngày thành lập, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân luôn phát triển và trưởng thành. Ngày 22 tháng 12 năm 1944 được xác định là ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, đánh dấu sự ra đời của một tổ chức quân sự mới của dân tộc ta, một quân đội của dân, do dân, vì dân, luôn gắn bó máu thịt với dân, luôn luôn được dân tin yêu, đùm bọc. Năm 1989, theo chỉ thị của Ban Bí thư Trung ương Đảng và quyết định của Chính phủ, ngày 22 tháng 12 hàng năm không chỉ là ngày kỷ niệm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam mà còn là ngày hội quốc phòng toàn dân. Từ đó mỗi năm, cứ đến ngày này, toàn dân Việt Nam lại tiến hành các hoạt động hướng vào chủ đề quốc phòng và quân đội, nhằm tuyên truyền sâu rộng truyền thống đánh giặc giữ nước của dân tộc và phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, giáo dục lòng yêu nước, yêu chủ nghĩa xã hội, động viên mọi công dân chăm lo củng cố quốc phòng, xây dựng quân đội, bảo vệ Tổ quốc. Các hoạt động như meeting, hội thảo, hội nghị đoàn kết quân dân, giáo dục truyền thống, biểu diễn văn nghệ, đại hội thanh niên, thi đấu thể thao, hội thao quân sự, v.v. được diễn ra khắp các làng xã, cơ quan đoàn thể, cơ sở đơn vị.
Những hoạt động của ngày hội nhằm động viên cán bộ, chiến sĩ không ngừng nâng cao cảnh giác, ra sức rèn luyện bản lĩnh chính trị và truyền thống quân sự, không ngại gian khổ, vượt qua khó khăn trong mọi hoàn cảnh để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Nhân dịp 22 tháng 12, xin gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới các chiến sĩ lực lượng vũ trang, lời chúc sức khỏe và quyết thắng. Xin trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn quý vị và các bạn ở những video tiếp theo.